ơn vì đã xem video này của con. Bữa nay con sẽ xin giới thiệu một món mà nó rất là đắt và cũng rất là quý luôn nha mọi người. Đó chính là yến. Yến thì nhà con đến 2 loại lận, một loại là yến tinh, còn một loại là yến chưa nhặt. Yến tinh là yến đã nhặt rồi. Đầu tiên thì con xin review hai cái đó trước. Đây chính là yến chưa nhặt nha, mọi người có thể thấy lông luôn nè. Đó, yến này thì nó sẽ rẻ hơn yến tinh, bởi vì yến này chưa có nhặt, còn yến tinh nhặt rồi nó sẽ đắt hơn. Tiếp theo thì là yến tinh thôi. Như con đã nói thì yến này đã nhặt rồi nha, mọi người có nhìn kỹ cũng không thấy cọng lông nào đâu.